Đồ chơi mới Pit ơi, ra mở hộp Pit ơi. Nhìn món này có vẻ hay ho đó nha. Đây rồi. Đây là cái khay đựng thẻ domino này. Đây là đầu máy xe lửa, có sẵn một cặp pin tiểu để dùng. Còn cái này là cây xương rồng và 3 túi đựng thanh xếp. Cái này nó phát ra âm thanh nghe vui tai ra phết. Cách nhanh nhất để cho vào khay là xếp thành hàng dài như thế này. Rồi lấy khay để vào, úp lên rồi lật ngược lại. Đấy, còn cái phần lắp khay này là trượt vào nhá. Tiếp đến là lắp khay domino vào phần đầu máy. Công tắc bật ở đây này, gạt nó lên, chạy thử xem nào. Úi giời, kêu xình xịch như tàu hỏa thật. Nhìn hay phết các bạn ạ. Nó đi đến đâu là sẽ tự giải cái tấm đến đấy. Xếp đều tăm tắp luôn này. Khoảng cách giữa các tấm không lệch tí nào luôn. Nguyên lý hoạt động rất là đơn giản. Ở bên trong này có một cái cần gạt, nó sẽ lần lượt đẩy từng tấm này ra đều nhau. Nhìn nó xếp vui mắt ra phết. Và vui nhất đó chính là cái lúc này này. Ý giời, không cần phải tự xếp từng cái nữa. Giờ chỉ việc ngồi để cho nó đổ thôi. Công nhận là chơi con này vui thật đấy. Nhưng mà chơi xong thì dọn dẹp hơi mệt. Trừ một điểm. Ở đây nó có 3 màu rất là đẹp mắt, thế nhưng mà lại không có màu hồng. Trừ thêm một điểm nữa. Tổng kết lại 8/10. Ok nha các bạn ơi.